Có một ngày, cả thị trấn Donora của nước Mỹ thức dậy và bầu trời đã biến mất. Không phải đêm tối, không phải mưa bão, mà là một lớp sương độc dày đặc âm thầm siết chặt lá phổi của hơn 14.000 con người. Trong vòng 5 ngày, 20 người tử vong, hàng ngàn người hấp hối và chính quyền thì không hiểu chuyện gì đang thực sự xảy ra. Trước khi bước vào câu chuyện kinh hoàng này, đừng quên like, share và đăng ký kênh Góc Khuất Bóng Tối để ủng hộ chúng mình tiếp tục mang đến những góc tối bị lãng quên của lịch sử. Xin cảm ơn bạn rất nhiều. Bây giờ, hãy cùng nhau trở về Donora năm 1948. Donora, bang Pennsylvania. Một thị trấn nhỏ bình yên bên dòng sông Monongahela, nơi người dân sống chủ yếu nhờ nhà máy thép và nhà máy luyện kẽm. Không ai nghĩ rằng chính những công trình đem lại sự thịnh vượng cho Donora cũng sẽ là thứ đưa thị trấn vào cơn ác mộng tồi tệ nhất trong lịch sử. Ngày 26 tháng 10 năm 1948, trời bắt đầu trở lạnh, không mưa, không gió, không có gì báo hiệu sắp xảy ra điều khác thường. Nhưng vào buổi tối hôm đó, khi người dân bước ra khỏi nhà, họ thấy một thứ là không giống sương, cũng không giống khói. Một lớp mù dày, vàng đục, nặng như thể nó đang bò sát mặt đất. Nó không tan, không bay lên, không di chuyển. Nó đứng yên như đang chờ đợi. Và khi người dân hít phải nó, họ bắt đầu hồn, ngực đau thắt, mắt cay rát. Một số người thậm chí cảm thấy như có ai đó bóp nghẹt cổ họ. Không ai biết rằng thứ đang bao trùm Donora là hỗn hợp cực độc của sulfur dioxide, fluoride và bụi kim loại từ các lò luyện thép. Bị mắc kẹt trong không khí do hiệu ứng đảo nhiệt, một chiếc nắp vô hình trên bầu trời khiến mọi thứ độc hại không thể thoát ra. Trong 5 ngày tiếp theo, lớp sương này sẽ biến Donora thành địa ngục. Ngay khi người dân Donora thức dậy vào sáng ngày 27 tháng 10 năm 1948, họ lập tức nhận ra có điều gì đó rất sai. Thị trấn vốn yên bình này bị bao phủ bởi một lớp sương dày đặc đến mức người đứng cách vài mét cũng không thể nhìn thấy mặt nhau. Nhưng thứ bao phủ Donora ngày hôm đó không phải sương mù, không phải hơi nước và càng không phải hiện tượng thời tiết bình thường. Đó là khói độc, một hỗn hợp chết người giữa thọ, lưu huỳnh dioxide, HF hydrofluorua, các khí carbon monoxide và vô số hạt kim loại nặng từ lò luyện thép và lò đốt kẽm. Toàn bộ chúng tạo thành một màn sương đậm đặc, nặng nề đến mức dính lại trên quần áo, bám lên tường nhà và khiến mắt của bất kỳ ai nhìn vào cũng cay xè như bị xịt hơi cay. Nhưng người dân Donora không biết rằng màn sương ấy không chỉ làm cay mắt mà còn đang tấn công phổi họ từng giây một. Những ai bước ra đường đều cảm nhận rõ rệt, hít thở trở nên khó khăn, cổ họng bỏng rát, vài người bắt đầu ho dữ dội. Những người lớn tuổi cảm thấy như có ai đó đang ngồi lên ngực họ, nhưng họ vẫn nghĩ chắc mai trời sẽ trong lại thôi. Không ai biết đây mới chỉ là ngày đầu tiên trong cơn ác mộng kéo dài 5 ngày. Kể từ khoảnh khắc đó, Donora không còn là một thị trấn yên bình nữa mà trở thành một buồng ngạt khổng lồ, nơi mọi người đều đang vô thức hít vào thứ giết họ từ bên trong. Khói mù tiếp tục dày lên từng giờ. Từng ngọn đèn đường biến mất sau bức tường sương xám đục. Những người dám ra ngoài phải đi men theo tường nhà, không phải vì sợ lạc đường mà vì họ không nhìn thấy gì trong bán kính 1 mét. Và rồi, thị trấn bắt đầu nghe thấy những âm thanh kỳ lạ. Không phải tiếng gió, không phải tiếng xe cộ, mà là tiếng hô dồn dập, khô khốc này, từ mọi hướng. Như thể cả Donora đang cùng lúc vật lộn để kéo vào thêm một hơi thở. Bác sĩ trong thị trấn kể lại, chúng tôi chưa từng thấy thứ gì như vậy. Người dân đến với khuôn mặt tím tái, mắt đỏ lừ, phổi như bị lửa đốt. Từng người một sụp xuống ngay trong nhà mình. Người già không thở nổi, người mắc bệnh tim bị sốc, gia súc chết la liệt ngoài cảng. Phim trời rơi xuống như bị bắn hạ. Khắp nơi là tiếng kêu cứu, nhưng cứu thương lại không thể chạy vì tầm nhìn bằng không. Những tình nguyện viên buộc phải đi bộ từng nhóm, mang theo dây thừng để không lạc nhau trong làn khí chết người. Có người chưa đi được 50 mét đã gục ngay bên vệ đường. Trong vòng chưa tới 72 giờ, bệnh viện Donora quá tải. Giường hết sạch, thuốc dự trữ cạn kiệt. Bác sĩ phải dùng bình oxy chung cho nhiều bệnh nhân chỉ để họ cầm cự thêm vài phút. Và rồi, khi mọi người nghĩ tình hình không thể tệ hơn nữa, số ca tử vong bắt đầu tăng theo cấp số nhân. 20 người chết chỉ trong vài ngày. Hơn 6.000 người, một nửa dân số thị trấn bị ngộ độc. Không ai biết khi nào lớp khói mù này sẽ tan, hoặc liệu họ có sống sót lâu đến lúc đó hay không. Donora không còn là một thị trấn nữa. Nó đã biến thành một buồng khí độc khổng lồ và mọi người đang mắc kẹt bên trong. Khi đám sương mù cuối cùng tan dần và ánh sáng bắt đầu quay trở lại, giới khoa học ngay lập tức đổ dồn về Donora. Ai cũng muốn biết điều gì thật sự đã khiến một thị trấn nhỏ bị bóp nghẹt chỉ trong 5 ngày. Điều tra đầu tiên cho thấy trận sương mù không hề tự nhiên. Nó là một hỗn hợp độc chất chết chóc được chính con người tạo ra.
Donora lúc ấy là một thị trấn công nghiệp nặng, nơi hoạt động của các nhà máy luyện thép, nhà máy kẽm và xưởng luyện thiếc thải ra mỗi ngày hàng tấn khí độc. Sulfur dioxide, khí gây bỏng phổi. Fluoride, làm hủy niêm mạc đường hô hấp. Oxit kim loại, nặng là gây ngộ độc cấp tính. Bình thường, gió sẽ cuốn tất cả lên cao và thổi xa. Nhưng đêm ngày 26 tháng 10 năm 1948, một hiện tượng khí tượng cực hiếm xảy ra. Kịch nhiệt lớp không khí lạnh bên dưới bị khóa chặt bởi lớp không khí nóng phía trên. Không khí không thể thoát, khí độc không thể bay đi. Mọi thứ bị nhốt trong một cái vung nồi khổng lồ phủ kín thị trấn. Và rồi các nhà khoa học phát hiện điều đáng sợ hơn nữa. Nồng độ fluoride trong không khí Donora cao gấp hơn 20 lần mức an toàn, đủ để giết một người trưởng thành chỉ sau vài giờ tiếp xúc. Những người sống sót được kiểm tra đều có dấu hiệu phổi bị ăn mòn, khó thở kéo dài, tổn thương mô vĩnh viễn. Thị trấn Donora gần như trở thành một phòng thí nghiệm sống cho mức độ tàn phá của ô nhiễm công nghiệp, và con số 20 người chết chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Giải thích cuối cùng khiến cả thế giới rùng mình. Nếu gió không đổi hướng vào sáng ngày thứ Sáu, Donora có thể đã bị xóa sổ hoàn toàn. Thảm họa này là cú tát đầu tiên buộc nước Mỹ phải xem lại toàn bộ luật môi trường, và sau đó dẫn tới việc thành lập cơ quan bảo vệ môi trường EPA cùng đạo luật không khí sạch. Một thị trấn nhỏ phải hy sinh để cả thế giới thức tỉnh. Thảm họa Donora khép lại sau 5 ngày, nhưng dư âm của nó thì kéo dài hàng thập kỷ. Khi khói mù tan đi, người ta mới nhìn rõ những gì nó để lại phía sau. Không chỉ là 20 người chết, không chỉ là thêm hơn 7.000 người bị tổn thương phổi vĩnh viễn, mà là cả một lời cảnh báo lạnh lùng gửi đến nước Mỹ và cả thế giới. Các nghiên cứu y khoa sau đó cho thấy, những người sống sót mang theo các di chứng không thể phục hồi. Phổi họ yếu đi rõ rệt, nhiều người phát triển các bệnh mãn tính về đường hô hấp, tim mạch. Những đứa trẻ lớn lên sau thảm họa mang trong mình các vấn đề hen suyễn và suy giảm miễn dịch mà chính họ cũng không hiểu nguyên nhân. Và rồi, người ta nhận ra một sự thật không thể chối cãi. Thảm họa Donora không phải thiên tai, nó là nhân tai. Và con người chính là thủ phạm tạo ra lớp xương giết người ấy. Chính sự im lặng của các nhà máy, sự thờ ơ của chính quyền và sự thiếu hiểu biết của người dân đã khiến bi kịch trở nên tồi tệ hơn. Nhưng cũng nhờ Donora mà một điều chưa từng xảy ra đã xuất hiện. Lần đầu tiên trong lịch sử, nước Mỹ bắt đầu nghiêm túc nhìn thẳng vào vấn đề ô nhiễm không khí. Nhờ Donora, Quốc hội Mỹ soạn thảo các đạo luật mới. Nhờ Donora, đến năm 1970, đạo luật không khí sạch Clean Air Act được thông qua. Nhờ Donora, cơ quan bảo vệ môi trường Hoa Kỳ EPA được thành lập. Và tất cả bắt đầu từ một thị trấn nhỏ, nơi những người dân vô tội bị bỏ mặc dưới lớp xương độc, nơi cái giá phải trả cho sự phát triển công nghiệp là quá đắt. Ngày nay, trên bức tường tưởng niệm, Donora có khắc một câu nói khiến bất cứ ai đọc cũng phải im lặng. Họ chết để chúng ta được thở. Thảm họa Donora kết thúc, nhưng hậu quả của nó thì kéo dài suốt nhiều thập kỷ. Khi lớp xương độc cuối cùng tan đi, thị trấn nhỏ bé không bao giờ trở lại như xưa nữa. Những người sống sót không chỉ mang theo ký ức kinh hoàng, họ mang theo di chứng vĩnh viễn. Phổi yếu đi, hô kéo dài hàng năm trời. Những cơn khó thở ập đến bất cứ lúc nào. Trẻ em Donora lớn lên với lá phổi già hơn tuổi thật của chúng. Nhưng từ bi kịch ấy, một thứ quan trọng được sinh ra, ý thức về môi trường. Các nhà khoa học nhìn vào Donora và nhận ra điều khủng khiếp. Không khí có thể giết người nhanh như bất kỳ vũ khí nào. Và chỉ cần một sai lầm của con người, cái chết có thể phủ xuống cả một thị trấn. Vụ việc buộc chính phủ Mỹ phải xem xét lại toàn bộ luật về khí thải công nghiệp. Những báo cáo dày đặc trở thành nền móng cho đạo luật không khí sạch Clean Air Act, một trong những luật môi trường quan trọng nhất lịch sử nước Mỹ, được ra đời năm 1963 và mở rộng mạnh mẽ vào năm 1970. Nói cách khác, 20 người chết ở Donora đã cứu hàng triệu người khác trong tương lai. Nhưng với người dân nơi đây, vinh dự ấy không đủ để xóa đi ký ức đau đớn. Họ vẫn nhớ buổi sáng mặt trời không mọc. Họ vẫn nhớ những tiếng hò tuyệt vọng vang lên trong bóng tối. Và họ vẫn nhớ cái cảm giác rùng mình khi nhận ra rằng thứ họ hít vào mỗi ngày, thứ tưởng chừng vô hại, có thể trở thành tử thần chỉ trong vài giờ. Donora không còn là một cái tên lãng quên trên bản đồ nước Mỹ. Nó trở thành lời cảnh báo cho cả thế giới. Đừng bao giờ xem thường không khí bạn đang hít thở, vì đôi khi cái chết không có hình thù, không có tiếng động, không có báo trước. Và rồi, khi lớp xương độc cuối cùng tan đi, thị trấn Donora nhìn lại chính mình như vừa bước ra khỏi một cơn ác mộng mà không ai có thể tin là thật. Những con phố vắng tanh, những cửa sổ đóng kín như sợ, điều gì đó vẫn còn lẩn khuất bên ngoài. Và những ngôi nhà có người không bao giờ trở lại. 20 người đã chết chỉ trong 5 ngày. Hơn 7.000 người bị thương phổi, nhiễm độc, cái suy hô hấp. Nhưng nỗi đau thể xác chỉ là một phần. Nỗi ám ảnh tinh thần, nỗi sợ thứ vô hình mới là thứ ở lại với Donora suốt nhiều thập kỷ. Sự kiện ấy đã trở thành một lời cảnh tỉnh khủng khiếp, buộc cả nước Mỹ phải đối mặt với một sự thật tàn nhẫn.
chúng ta có thể chết bởi chính bầu không khí mình đang hít thở mỗi ngày. Thảm họa Donore đã dẫn đến những thay đổi lớn. Các nghiên cứu về ô nhiễm không khí được đẩy mạnh. Những quy định đầu tiên về môi trường ra đời. Vào năm 1970, Mỹ ban hành đạo luật không khí sạch Clean Air Act, một trong những bộ luật quan trọng nhất trong lịch sử bảo vệ môi trường. Tất cả bắt nguồn từ một thị trấn nhỏ bị nhấn chìm trong màn sương độc năm 1948. Ngày nay, Donora vẫn tồn tại. Nhưng khi bạn đặt chân đến đó, người dân địa phương sẽ kể cho bạn nghe về những ngày không thể thở. Về thứ sương mù không mùi, không màu. Một thứ giết người nhanh đến mức không ai kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đôi khi là thứ đáng sợ nhất, không phải là quái vật, không phải là thiên tai, mà là thứ vô hình đang lặng lẽ trôi qua ngay trước mắt chúng ta.